Jeep bô mồi thuốc anh em ơi, giá rẻ luôn. Đáy lồi xuất nhật 595, vỏ ruột dùng. Tình trạng thì tương đối chấp nhận được, thì cái giá nó cũng phải chấp nhận được luôn. Cái này cấn ít, nó giận chứ cấn ít, còn tương đối ổn nha anh em. Trời, 550k, nhanh gọn lẹ. Đợi mất thời gian em. Coi cái ruột nha. Rồi ruột gõ luôn, 95 luôn. Lưỡi gà zin, búa zin, bánh xe zin, đốt nhà người yêu cũ cháy, bao cháy luôn. Ok, sạch sẽ, đáng mướt. Rồi 550k nha anh em. Ok, mà anh em tham khảo nha. Anh em nào kết thì hú mình ha.